Ok, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau chơi bắn một lần với hai thằng bạn. Rồi, đầu tiên là Long. Mấy cái đeo gì? Phú. Hai thằng bạn này là tới 1/2 là điên. Và mỗi khi mà mình chết thì hai thằng bạn này sẽ hét chịu ngu cho mình. Và để làm cái này hay hơn thì mình sẽ
100% tinh dầu lưu hương, bùng tỏa thơm mát suốt ngày dài. Samsung Bespoke AI, Ring AI đỉnh, ai cũng đón rất lớn. Mua ngay! Video kết thúc tại đây. Chào vài chút. Bye. Ôi!